sao ba? Thiên môn chiến đợt 71 mà sắp ngỏm rồi. Đi sao? Cố lên, đừng ngỏm, đừng ngỏm. May chỉ bị vào một mạng thôi. Chưa kịp chạy xuống nó đã ra rồi. Sao ơi sao? Đợt 73. Tính ra dương ra mà đánh xa khi lên hơn, đỡ phải chạy theo nhiều. Sao mà lần này? Tỉnh giờ này thì tí được 75 tính sao đây. May là nó không nhảy cóc qua đợt 74 ấy. Đợt 74 Vẫn chưa lên nổi lên rồi. mà thức tỉnh chưa lên này thì làm sao mà đập đây. Hôm nay là 4 con trâu bò rồi. Không thức tỉnh là ngỏm là cái chắc đấy.